Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách nấu món chè bà ba. Thì chè bà ba và chè thân á, mình hay bị nhầm với nhau. Nhưng mà chè bà ba thì những cái nguyên liệu mình cho vào phong phú hơn. Có thêm khoai nè, nếu người Hoa thì cho thêm hạt sen và táo tàu nữa. Trong món chè của Diễm á, thì Diễm có cho thêm bột năng á, mà mình làm chung với củ năng ăn giòn giòn rất là ngon. Thì cách nấu đơn giản không có khó. Mình cùng vào bếp nấu món chè bà ba với Diễm nha. Ở đây Diễm có 250g khoai lang và 250g khoai môn. Vì mình hấp chung á, khoai lang nó mau mềm hơn. Do đó mình sẽ cắt cái miếng khoai lang nó to hơn miếng khoai môn tí xíu. Đó, nó vuông vắn như vậy thì Diễm thấy rất là ngon. Mình cho khoai vào mình hấp lúc mà nước chưa có sôi luôn ha. Bật bếp lên á, thì mình để cái lửa lớn nhất và mình nấu cho cái xửng nước này nó sôi lên. Khi mà nó sôi á, mình mở nắp ra mình kiểm tra hoặc là mình nhìn á, mình thấy cũng được. Thì lúc này á, mình mới hạ lửa xuống trung bình và mình hấp trong vòng từ 8 cho tới 10 phút thì cái khoai của mình nó chín. Lưu ý là mình đừng có hấp lâu quá, khoai mềm thì mình cho vào chè nó dễ bị bở đó. Diễm á, thì Diễm hấp 10 phút ha. Mình nên kiểm tra nha, mình lấy chiếc đũa mình xiên vào, mình thấy nó xuyên qua được miếng khoai mà miếng khoai nó không có nứt ra là được. Vậy là mình nhắc khỏi bếp. Ở đây Diễm có 10g phổ tai. Thì có phổ tai vào giúp cho cái chè của mình ăn nó giòn giòn, nó ngon hơn. Phổ tai này mình sẽ cho vào nước lạnh ha, và mình ngâm trong vòng 5 phút. Sau 5 phút mình đổ bỏ cái nước này đi và mình xả nước lạnh mình rửa cái phổ tai này lại cho thật là sạch. Mình thấy cái nước nó trong và mình sờ vào cái phổ tai nó không có còn nhớt là đạt. Mình dùng kéo mình cắt cho cái sợi phổ tai nó ngắn bớt, tại vì mình để dài quá mình cho vào chè nó sẽ bị dồn, nó không có tơi ra. Bây giờ Diễm đi làm cái viên bột năng giòn. Thì ở đây Diễm có cái củ năng ha. Cái hộp này Diễm mua ở rề ma thiều xanh. Mình dùng một hộp này vừa đủ luôn, rất là tiện. Thì cái này nó đã gọt vỏ sẵn và nó cắt ra thành từng lát mình làm nhanh lắm. Mình đổ bỏ cái phần nước ngâm cái củ năng và mình cắt ra thành hạt lựu nha, 120g cho cái công thức này. Đó, cắt như vậy thì Diễm thấy vừa. Rồi Diễm cho vào 1/4 muỗng cà phê tinh chất lá dứa. Còn nếu mình không có thì mình cho màu xanh lá cây cũng được. Tiếp theo Diễm cho vào 1 muỗng canh nước lá dứa. Còn nếu mà mình không có thì mình dùng nước bình thường. Mình trộn lên cho nó thấm thiệt là đều ha, đều màu hết. Rồi bây giờ mình trộn bột năng vào. Thì Diễm có 100g bột năng nè. Mình cho từ từ ha, mình chia làm 3 hoặc 4 lần. Mình cứ cho vào rồi mình trộn lên cho thật là đều. Mình thấy là cái củ năng nó thấm bột năng hết rồi mình lại tiếp tục mình cho. Mình cứ trộn lên cho thật là đều ha, cho tới khi nào mà mình thấy là đó, nó khô và nó rời ra như vậy. Thì mình lấy một cái rây để mình bây giờ mình rây lại bớt cái bột vụn và mình làm cho cái viên bột năng của mình nó sẽ tròn trịa và nó mịn hơn. Đó, như vậy là Diễm thấy được nè. Thì mình đi bắt một cái nồi nước nha. Nước thật là sôi mình sẽ cho cái viên bột năng này vô và mình luộc. Lúc cho vào mình nên lấy đũa mình khuấy nhẹ, tránh cho những cái viên bột năng nó bị dính chặt lại với nhau. Và mình luộc ở cái lửa trung bình khoảng 1 tới 2 phút là được, rất là nhanh. Khi mà mình thấy những cái viên bột năng nó nổi hết lên trên mặt như vậy và nó chuyển màu hơi trong thì mình nhắc khỏi bếp. Mình vớt ra hoặc là mình đổ ra cái rây. Mình chuẩn bị một cái thau nước thật là lạnh mình ngâm liền cái viên bột năng này vào. Nếu mà nó bị dính thì mình cứ tơi nó ra nha. Mình ngâm nước mình để ở đây. Bây giờ Diễm đi làm cái sợi bột năng. Thì Diễm có 50g bột năng. Diễm cho vào 50ml nước thật sôi. Thì cái nước này Diễm có pha vào cái tinh chất khoai môn giúp cho nó tạo màu tím và nó mùi nó thơm hơn. Còn nếu mà mình không có thì mình sử dụng màu bình thường cũng được. Mình lưu ý là mình sử dụng nước thật là sôi nha, giúp lấy trùng cái bột năng đó. Mình trộn lên tí xíu, sau đó mình đeo bao tay vào để tránh cho bị nóng và nó không có bị dính tay. Mình nhồi cho cái khối bột nó kết dính lại. Sau đó Diễm sẽ cho vào từ 20 cho tới 30g bột năng. Diễm thì Diễm cho 25g Rồi mình nhồi cho tới khi mà mình thấy nó tạo thành một khối chắc và dẻo. Mình cầm lên mình cứ kéo rồi mình bóp giúp cho cái cục bột của mình nó sẽ mịn hơn. Đó, cái này Diễm nhồi khoảng chừng 1 phút mình thấy nó rất là mềm, dẻo và mịn ha. Tùy mình thích, bây giờ mình có thể mình cắt ra thành từng sợi hoặc là mình vo thành những cái viên tròn nhỏ cũng được. Diễm thì Diễm thích cắt sợi thì nó nhanh hơn.
mình cho tí xíu bột năng á, lên mặt phẳng ha, mình cho cái cục bột xuống và mình áo đều hai cái mặt bột hết để cho nó không có bị dính. Và mình cán ra, Diễm thấy là mình nên cán mỏng á, không có nên cán dày quá thì cái sợi bột năng của mình nó to quá cũng không có ngon. Thì Diễm cán cái độ dày nó khoảng từ 2 cho tới 3 mm và mình cắt nhỏ ra thôi. Còn nếu mà mình không muốn á, mình cũng có thể mua bột khoai á, mình cho vào, nhưng mà Diễm thấy mình chịu khó tí xíu á, mình làm cái này thì nó ngon hơn nhiều lắm. Đó, mình cứ cắt nhỏ ra như vậy thôi, và lưu ý là mình áo tí xíu bột năng cho nó không có bị dính ha. Như vậy là mình xong rồi. Tùy mình thích á, mình có thể cho trực tiếp cái này vào nồi chè hoặc là mình luộc riêng cũng được. Diễm thì Diễm cho trực tiếp luôn. Bắt một cái nồi lên bếp á, Diễm cho vào 1,6 lít nước. 50g đậu xanh mình vo rửa cho thật là sạch. 1/2 muỗng cà phê muối. Mình bật bếp lên á, nấu cho cái đậu xanh này nó sôi lên. Khi mà nó sôi á thì mình sẽ hạ xuống cái lửa trung bình và mình nấu trong vòng 8 phút nha. Nếu mà có bọt nhiều thì mình hớt bọt cho sạch. Mình nấu 8 phút như vậy thì Diễm thấy đậu nó vừa chín rất là ngon. Sau 8 phút á, thì Diễm sẽ cho vào 25g bột bán kim. Bột bán kim bên đây thì mình không có cần ngâm trước á, mình cho thẳng vào trong nước mình nấu luôn. Thì mình cũng nấu ở cái lửa trung bình thêm 3 phút nữa ha. Mình nấu thỉnh thoảng mình cũng khuấy nhẹ lên tí xíu để tránh cho bột bán kim nó bị lắng ở dưới cái đáy nồi đó. Sau 3 phút thì mình cho đường, thì Diễm cho 300g đường phèn. Mình sử dụng đường cát thường cũng được ha, Diễm thích ăn cái vị ngọt nó thanh nên Diễm dùng đường phèn. Mình cho đường vào thì mình khuấy cho đường nó tan á, mình giữ cho cái nước nó sôi nha. Và khi mình kiểm tra mình thấy đường nó tan hết á, cũng rất là nhanh, thì lúc này á, mình cho cái sợi bột năng vào. Như Diễm nói á, mình có thể luộc riêng rồi mình cho vào, còn nếu mà mình cho trực tiếp như vậy thì cái chè của mình nó sẽ sệt hơn nha. Cho vào á, thì mình dùng đũa đó, mình tán nó ra ha, để tránh cho những cái sợi bột năng này nó dính lại với nhau. Khi mà mình thấy nó nổi lên á, thì bắt đầu mình cho nước cốt dừa. Diễm dùng coconut cream á, cho nó béo, Diễm cho 400ml. Mình khuấy lên cho thật là đều và mình cho thêm 3 cái lá dứa vào ha, giúp cho cái chè của mình nó thơm hơn. Đó, mình rửa sạch và mình cột lại. Cho vào lúc nước sôi như vậy rất là thơm. Tiếp theo mình sẽ cho khoai lang và khoai môn mình nấu chín. Lưu ý là cái nước chè của mình lúc nào nó cũng sôi nha. Cho khoai lang và khoai môn vào thì mình cũng khuấy lên cho nó đều tí xíu. Nấu chè này thì rất là nhanh ha. Khuấy đều rồi thì Diễm cho phổ tai, hồi nãy mình ngâm mềm rồi đó. Cho vào và mình cũng khuấy lên cho nó đều, khoảng chừng 10 giây à. Rồi Diễm mới lấy cái phần mà bột năng giòn á, Diễm cho vào. Đợi cho cái bột năng giòn này nó nổi lên trên cái mặt chè là mình nhắc khỏi bếp được. Mình khuấy lên nha, tại vì nhiều khi nó hay bị lắng ở dưới cái đáy nồi lắm. Vậy là mình đã hoàn thành xong món chè bà ba rồi. Chè bà ba này á, khi mà mình vừa nấu xong liền á thì nó sẽ còn rất là loãng, nó chưa có sệt nha. Nhưng mà nếu mà mình đợi khoảng cỡ từ 20 cho tới 30 phút á, thì chè nó đặc lại hơn tí xíu. Và cái món chè bà ba này á, mình sẽ ăn nóng hoặc là ấm, chứ mình ít khi nào mình ăn lạnh hoặc là mình cất vô tủ lạnh lắm. Tại vì nó có cái phần bột khoai hoặc bột năng mình tự làm á, nó sẽ nở ra, nó làm cho cái chè của mình bị đặc. Và cái chè này á, Diễm thấy ngon ở chỗ là những cái viên bột năng giòn á, ăn thích lắm luôn, rất là đặc biệt. Chè mình nấu đạt là nó có một cái độ sánh vừa phải, khoai nó không có bị nát và rất là thơm. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em nấu được những chén chè bà ba thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.